Chào mừng đến với Liho TV, gần phía sau ga tàu ở Đài Bắc, có một quán ăn nổi tiếng luôn xếp hàng dài, ông chủ là người bán buôn hải sản, bởi vì hải sản do ông chọn luôn tươi ngon nên có thể mang ra phục vụ ngay, điều đó khiến ông chuyển từ bán cá sang mở quán ăn, vì nguyên liệu chất lượng, giá cả hợp lý, vậy nên cuối tuần nào cũng đông khách, thường rất khó kiếm được chỗ ngồi. Cá hồi được cắt dày, sắp xếp cùng với sò điệp to và tôm lớn, tạo thành một tác phẩm nghệ thuật. Cá giò trắng ngọt thanh, vừa mềm lại có chút giòn, kết cấu thịt mịn và tinh tế, thịt dày và có độ đàn hồi, cùng với tôm mẫu đơn đuôi to tươi ngon, ngọt ngào đậm đà, giòn như thạch. Mỗi tối vào lúc 11 giờ, chủ tiệm Lý Nghĩa Lập tự đi chọn hàng tươi ngon tại cảng cá, không chỉ làm thành cơm tô kiểu Nhật mà còn có thể mua trực tiếp. Ở đây bạn có thể trực tiếp xem cá, có cá nguyên con, và cả cá được cắt lá sẵn. Cá này có tươi không? Tất nhiên là tươi rồi, cá tươi hay không, nhìn một cái là biết. Khi nói về hàng cá của mình, ông tự tin vô cùng, hiểu biết sâu sắc về các loại cá, xứng đáng được gọi là chuyên gia về cá. Nguyên nhân ông bắt đầu bán cá chỉ vì là ông người dân quê, từ nhỏ đã đam mê với cá, không ngờ đã hơn 50 năm, từ việc bán cá từ cái thùng nước bên đường, đến nay trở thành cung cấp cho nhà hàng và khách sạn, sự nghiệp thăng hoa, tinh thần phấn chấn. Phạm vi kinh doanh của chúng tôi rất lớn và hoạt động rất tốt. Chúng tôi đã kiếm được một số tiền, nhưng đã đầu tư vào chứng khoán, và khi thị trường xuống dốc, chúng tôi đã mất cả chứng khoán và tài sản. Tâm trạng của tôi giảm sút theo xu hướng của chứng khoán, có lúc đã nghĩ đến việc bỏ nghề. May mắn có bạn cho vay tiền đã giải quyết được khó khăn tài chính. Lý Nghĩa Lập bắt đầu lại việc cung cấp và bán cá, thậm chí thuê cửa hàng với mô hình sản xuất, cung ứng một cửa, một quy trình khép kín. Hành tây và thịt cá hồi nướng trộn với cơm trắng, thấm đẫm hương vị xào chảo, hào sảng rắc lên tôm sakura, cơm chiên có vị mặn mòi và tươi ngon của biển cả, tôm sakura giòn ngon hấp dẫn làm điểm nhấn, lại còn nhiều trứng cá hồi, rất bắt mắt. Tôm hùm bốc tờ nguyên con chiếm trọn ánh mắt, đầy trứng tôm, thịt tôm căng giòn, nước dùng được nấu từ cá hồi, mặn ngọt đan xen. Da cá mú còn sót lại có độ đàn hồi, thịt tươi ngon tinh tế. Lý Nghĩa Lập trước đây không hiểu về ngành ẩm thực, nhưng nhờ tự khám phá, ông ngày càng am hiểu ẩm thực, đào tạo nhân viên lại rất khắt khe. Ai cũng phải bắt đầu từ việc mài dao, nhưng yêu cầu của Lý Nghĩa Lập về bản thân thì lại nghiêm ngặt đến mức không thể tin nổi. Khối lượng công việc trung bình mỗi ngày khoảng hơn 16 giờ, đó là điều mà người bình thường không thể tưởng tượng nổi. Với độ tuổi của tôi, thời gian làm việc một ngày dài như vậy, thực ra rất ít người có thể làm được. Mỗi ngày làm việc hơn 16 giờ, cắt cá, bán cá đến giao hàng, tất cả đều một tay ông làm. Lý Nghĩa Lập từng trải qua thời kỳ huy hoàng, và cũng đi qua giai đoạn xuống dốc, nhưng giờ đây ông vẫn làm việc cẩn trọng, sự nghiệp dần cải thiện, giống như dao ông mài mỗi ngày, sống một cuộc đời rực rỡ, thể hiện sự sắc bén của mình. Bạn thích nội dung của chúng tôi chứ? Hãy đăng ký và theo dõi Liho TV nhé!